say. It felt like I knew that I always loved you from the moment I heard your name. Say for it at this point, we got back on your trong đời. Yêu anh ước muốn bấy giờ ngày đây rồi. Dù cho trái đất có vỡ đôi, till the day I die, I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something blue. I'll be waiting till I hear you say I do. Hãy lau khô ra nước mắt, gạt hết đi lòng rối bời, để anh được thấy tay nhé, mà khó khăn cùng đương đầu, một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Now everything was perfect, I knew this love was worth it. I will miracle in the making, until this world stops turning. I'll still be here waiting, I'm waiting to make. Till the day I die, I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. Chỉ cần mình cùng bên nhau, bao gian nan sẽ qua mau. Anh sẽ mãi luôn che chở em. Trong làng anh gom góp vàng để anh đón nàng, quyết mừng năm nay tài sắc nách mang, châu cao anh sắm hai bên mừng cô dâu. Em chờ anh đây cũng đã lâu rồi, mẹ anh hôm rày mà chưa ngó lời. Không cần xa hoa hoa cát chi đâu, em mà đã chúc anh khó mà quay đầu. Ngày lành hạnh phúc trong năm, mình hãy cưới đi anh. Hoa pháo tưng bừng mừng ngày đôi ta gặp bên. Chốt được đơn là anh hơn lắm, có được em ngọt ngào say đắm. Vậy thì năm nay anh quyết cưới được cô hai. Sao cậu cứ im ru vậy? Nếu có thương con gái tôi á thì nói nó nghe một câu thật lòng coi. Dạ con thì nói đi chứ có gì đâu mà sợ. Dạ con dạ. Tuy anh ăn nói lấp bấp thì hơi dấp, nhưng mà là yêu em, anh sẽ xây mạnh vừa để không sâu, để mà nếu có cưới em về cuộc đời này sao không vương. Nếu em thích hip hop thì anh sẽ nhảy, cái nhạc miền Tây bắt lên thì anh cũng quậy. Tính em ngắm như kem, các bạn không phải tan chảy. Hai đứa bên con gà hãy quay cho như hết đêm này. Ngày lành hạnh phúc trong năm, mình hãy cưới đi anh. Hoa pháo tưng bừng mừng ngày đôi ta gặp bên. Chốt được đơn là anh hơn lắm, có được em ngọt ngào say đắm. Vậy thì năm nay anh quyết cưới được cô hai.
rồng rinh, pháo hoa đưa nình cho đôi mình săn thầm một mối tình. Chiều dâng tan tình yêu dâng ngút ngàn, ông tơ ba nguyệt nổi dậy tơ hồng thành đôi. Yêu nhau đã lâu, đến nay em gật đầu. Anh mang cao trầu đôi mình bạc đầu răng long. Anh luôn ngóng trông đến nay được làm chồng. Ngày đêm mơ ước đôi mình kết thành phu thê. Chuyện tình yêu đâu ai nói được người ơi. Anh đã thương em nhưng không dám mơ lời. Em đẹp xinh, tinh ấn nhu mì, khiến cho bao chàng phải ngu si. Giờ phải làm sao, phải làm sao, phải làm sao đây? Giờ anh đã si, anh đã si, si mê mỗi ngày. Con đại gia, cháu tỷ phú, hồng gà anh qua rất nhẹn đi luôn. Ngày rồng rinh, pháo hoa đưa nền cho đôi mình săn thầm một mối tình. Chiều dân tan tình yêu dân ngút ngàn, ông tơ ba nguyệt nổi dậy tơ hồng thành đôi. Thưa mấy cầu đi qua cầu để đón em này, cây cầu nhỏ xíu lắc
sáng ở trên thế gian này không còn đau buồn. Và dù giàu sang nhà lò này hay mai la, thế nhưng có đời thay thì vẫn chỉ yêu mình em. Ôm bà la xin em. Oh,
cháy lên tình yêu. Dạ.
Ông Sương ngồi xuống đi, ông Sương ơi. Hello. Đó nó còn hãy chú tí lên lần tới nha, chứ ngồi em mở cửa rồi. Kính thưa quý tộc, nhà gái, hôm nay được sự thống nhất của nhà trai và nhà gái cho phép Di Khương và Hoài Tâm được trăm năm hạnh phúc. Vậy bên nhà trai đem lễ vật thì chúng ông bà là chắc khá món. Trước hết là trà rượu, sau là bánh kem và một quả bánh, và sau cùng là ba quả trái cây để cúng ông bà, và 5 triệu tiền để trà nước. Anh rút cái đầu nhẹ em thôi. Đúng rồi, dạ dạ dạ. Dạ rồi, để xuống nha. Rồi, cùng đi luôn, cùng đi cùng con luôn. Dạ. Quên chiếc quên. Rồi, cùng theo con xin cái bắt tay luôn, bắt tay luôn nha, bắt tay luôn, bắt tay luôn. Rồi, được rồi, dạ được rồi. Rồi bây giờ thôi vậy để nãy giờ chắc cũng nghe rồi. Nói đi, nhận không lập gì đấy. Nếu mà dâm chế thì thôi con ngồi đó, con lấy cũng hết rồi. Dạ vậy là chấp thuận ha. Dạ rồi ông Xuân nhận thì bỏ vô túi chứ không có để xuống cái khay nữa. Nhận thì không, phải bỏ vô túi. Dạ. Không có để xuống khay nữa. Rồi không nhận thì nói. Không nhận thì trả lời gửi lại. Cho mình biết. Rồi, ok. Nhà gái không nhận thôi, vợ chồng gửi cho hai cháu đó, vợ chồng Di Khương với Hoài Tâm. Vẹn nhạc sắp sinh, ngày vui đôi mình, ngày anh với em cầm tay ta dắt nhau về. Họ hàng nhà mình hôm nay vui ghê, có anh có em đôi ta thật đẹp ra mắt hai bên họ hàng. Nhẫn cưới sau tay thì lập tình nay anh đã có em bên đời, mong duyên đã tới mong sao một đời anh ta luôn luôn phơi phới. Yêu nhau bao lâu chờ đợi bao lâu, ngày này cũng đến đưa tay anh rước em về. Cầu chầu anh sang đưa dâu pháo hoa ngập lên, chúc mừng đôi ta ai ai cũng hết râm ran, từng nhịp rộng ràng lễ bưng mâm dội vàng, ông bà cô bác người trên sân dưới nào cùng nâng ly chúc mừng. Qua bao nhiêu lâu chuyện tình ta thêm đậm sâu, chẳng cần toàn tin hôm nay anh sẽ rước em về dinh. Thương em bao lâu chẳng ngại mưa giông bão tố, hôm nay xin ba má ta được sống bên nhau trọn đời. Yêu cưới trao tay thì lần này anh đã có em bên đời, mong duyên đã tới mong sao một đời tình ta luôn luôn phơi phới. Yêu nhau bao lâu chờ đợi bao lâu, ngày này cũng đến đưa tay anh rước em về. Cao chầu anh sang đưa dâu pháo hoa ngập lên, chúc mừng đời ta ai ai cũng hết râm ran, từng nhịp từng nhịp rộng ràng lễ bưng mâm dội vàng, ông bà cô bác lại trên sân dưới nào cùng nâng ly chúc mừng. Vẹn nhạc sắp sinh chúc cho ngày vui đôi mình, thanh niên trong xóm đến chơi chúc cho ngày cô dâu mới. Vẹn nhạc sắp sinh chúc cho ngày vui đôi mình, đưa tay đây anh nắm anh sẽ dắt em đi đến cuối đời. Đầu anh sang đưa dâu pháo hoa ngập lên, chúc mừng đôi ta ai ai cũng hết ra râm ran, từng nhịp rộn ràng bừng lễ bừng mâm dội vàng, ông bà nhận ta mừng bố đánh mất.
hôm nay thì 25 tuổi đi. Tập bên nhà gái, nhà đây. Mấy cái người không trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tính chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều già ngựa ôm anh khóc đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Cưới cùng nhau ta kết duyên bền lâu,
là vui. Đôi ta cưới đầu xuân không những có bìa thư thêm cái bao lì xì, nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng da sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đám con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Rồi đưa lại cho cô dâu, chú gãy gót cái nữa, gót có hình thức thôi. Rồi giới thiệu tiếp người thứ hai, giới thiệu đi. Nhận một tay thôi chú ơi, nhận một tay thôi, nhận một tay thôi. Rồi. Rồi trả cái chung về cho cô dâu rồi gót tiếp nữa chú gãy gót đi. Đúng rồi. Rồi giới thiệu người thứ ba. Rồi, đứng đi chứ. Rồi, hai đứa đổi bên, hai đứa đổi bên, hai đứa đổi bên là... Rồi, cô dâu giới thiệu người đầu bàn là ai của cô dâu. Hai đứa đổi bên. Cầm cái nhạo lên em, cái cầm cái chung đi, cầm cái bình đi. Cầm cái đầu bên kia bên. Rồi, bắt tiếp, giới thiệu nữa. Rồi. Rồi, rồi em. Rồi giới thiệu đi chú ghế, giới thiệu. Chú ghế giới thiệu ai của họ nhà trai mà. Mời gì ba? Tiếp đi bây giờ hết chưa vậy? Tự nhiên lên, tự nhiên lên. Vui cười lên, cười lên, cười lên, cười lên. Rồi còn không chú rể, còn không bên mình còn không, mời cho cô dâu mời tiếp, còn không cần thì đổi lại. Rồi bây giờ đổi lại nè, chú rể mời nè. Đó đi em, chú rể ơi, tập trung vô. Rồi, góc rượu đi rồi, cô dâu giới thiệu lại cho chú rể mời. Đây là bà Sáu. Mời bà Sáu mà. Một tay bà Sáu ơi. Mình mua con cháu anh ta. Cười chú rể, cười anh con. Đúng rồi đó, cười đẹp lắm. Nhắc nó cười đẹp, đẹp lắm. Đẹp lắm. Rồi, bà Sáu, bà Sáu. Mà con sớm thì bà cũng phải cũng mình. Hai đứa con chưa? Hôm nay cũng này có hai con thì cười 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 vũ mặt. Dạ thưa mẹ cha, cho tụi con kết duyên cao trầu, đưa lối mai này em được làm cô dâu. Hai đứa thương nhau thật lòng, có hứa trăm năm mặn nồng,
chờ anh. Anh mang trầu cao bước qua trước em về nhà, là đẹp tình duyên lứa đôi, tình yêu đậm đà. Mình nghèo mà thương mến nhau, dù mưa hay nắng trước sau, chẳng đổi thay lòng dàn trọn thủy chung mặn nồng. Ngồi một đời với nhau, ngồi một lòng trước sau. Rồi. À, ok, đứng lên cái mấy con, đứng lên cái mấy con. Đứng lên cái, đứng lên cái bạn cho em biết. À, đúng rồi, rồi. Nhằm ngày mùng
6 tháng 9 năm Giáp Thìn, thì chủ hôn họ nhà trai của chúng tôi là đã long trọng tổ chức buổi lễ tân hôn cho chú rể Nguyễn Duy Khương sánh ngang cùng cô dâu Lê Thị Hội Tâm. Thì sự hiện diện đông đảo của toàn thể quý quan khách ngày hôm nay đó là lời chúc phúc vô cùng to lớn mà hai gia đình cũng như là đôi hương của chúng ta nhận được. Thì sau đây Sally cũng xin mời quý vị hãy dành một tràng vỗ tay thật lớn để chào đón cô Phan Thị Kim Thu là mẹ của chú rể Nguyễn Duy Khương sẽ đại diện hai gia đình có đôi lời muốn gửi đến quý vị. Kính thưa quan viên hai họ, kính thưa quý vị quan khách quý, tôi mẹ chú rể Duy Khương, tôi xin đại diện gia đình gửi lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng đến quý vị đã đến chung vui cùng gia đình chúng tôi. Hôm nay mùng 6 tháng 9 âm lịch, gia đình chúng tôi có tổ chức buổi lễ tân hôn cho con chúng tôi là Duy Khương sánh ngang cùng Hoài Tâm và các tình xu gia cùng ông. Cùng anh chị Lê Nhân Sành và chị Sang, sự hiện diện của quý khách ngày hôm nay là niềm vinh hạnh cho gia đình chúng tôi. Trong suốt quá trình tiếp đón hay tiếp đãi không tránh khỏi những thiếu sót, rất mong quý vị thông cảm bỏ qua cho. Cuối cùng, gia đình chúng tôi kính chúc quý khách dùng bữa tiệc ngon miệng, vui tươi, hạnh phúc. Xin trân trọng kính chào. Biểu chân tình vừa rồi của đại diện họ nhà trai ạ. Và sau đây cũng xin thay mặt cho chủ hôn họ nhà gái cũng như là chú rể Duy Khương và cô dâu Hoài Tâm xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến toàn thể quý quan khách đã không ngại đường xá xa xôi cũng như nhín chút thời gian và ngọc của mình đến đây để chung vui và chúc phúc cùng với cô dâu và chú rể ngày hôm nay. Và một lần nữa sau đây cũng xin mời quý vị dành một tràng phóng tay thật lớn để đôi ngơ của chúng ta sẽ tiến đến thắp ly cùng tựa đầu vào nhau rót đầy những ly rượu tình yêu. Con y tạc, nghĩa sinh thành tạo tiếp mãi không quên.
quên hôm nay anh đang Trời đã sẽ rồi chi ơi.
muốn bắt cái nhịp cầu, nhờ người mai mối rước em về làm dâu. Ý em tính sao, ý em thế nào, chỉ cần đồng ý hai gia đình mình sẽ gặp nhau. Cảm ơn bà Nguyệt ông ta đã xe duyên cho hai đứa mình. Tình mình là tình phú thế, mãi một lòng mũi mặn gừng cay. Cảm ơn mẹ cha hai bên đã cho chúng con thành đôi. Anh ơi duyên nợ đôi ta đã chín mùi thì mình cưới thôi. Rộn ràng đám cưới vui thiệt là vui, hai nhà kết thân nay đã thành xuôi. Chú rể cô dâu trai tài gái sắc, họ hàng hai bên chúc phúc cho tình ta. Nào một hai ba nâng ly ta cùng vô, đám cưới vui đâu có ai la rầy. Chúc xuôi và mãi luôn thuận hòa, đón Tết sum vầy có thêm thành viên mới. Anh chưa thể nào ngừng nhớ em. Thôi đưa bàn tay anh nắm, anh thương em nhiều lắm. Anh viết bài hát cho em thật lòng son sắt trăm năm. Hai ta trồng rau nuôi cá, sống chỉ căn nhà lá. Mai này khâm khá anh sẽ cố gắng xây nhà cho em. Để anh rước con dâu hiền ngoan thì với cha mẹ đằng. Làm đám cưới cho hai tụi con thì có chi để yên bằng. Đầu cao thêm sánh lê tuyệt to, vui cái duyên tự cho. Đứa trai đâu lòng là tuyệt vời qua có chi mà lo. Hai ba tháo hoa đi vui hai bên cùng nâng ly. Ân hấn đi tâm nói đêm nay không sai là không dễ. Rồi mai đây sẽ lo làm ăn, anh sẽ xây nhà to. Lúa tóc chất đây có cuộc đời mình xem lo tự do. Bao nhiêu thần rình nó hốt ngay. Đồng ý rồi theo anh dắt về dinh. Cầu gian đóng đinh mai đây họ hàng mối duyên cho mình.
son sắt trăm năm. Hai ta trồng rau nuôi cá, sống chi căn nhà lá mai này khâm khá. Anh sẽ cố gắng xây nhà cho em, để anh rước con dâu hiền ngoan thế giới cha mẹ đồng. Làm đám cưới cho hai tụi con thì có chi đẹp bằng. Đầu cao thêm sánh lê thiệt to, vui cái duyên trời cho. Thêm đứa trai đầu lòng là tuyệt vời qua có chi mùa lô. Hai ba tháo hoa đều vui, hai bên cùng nâng ly uống hết đi. Tâm nói đêm nay không sai là không dễ yeah. Rồi mai đây sẽ lo làm ăn, anh sẽ xây nhà to, lúa tóc chắc đây có. Cuộc đời mình sẽ ấm no tự do. Pháo hồng ngày vui cơn qua, hai ta thương nhau đến già. Đón chào thành viên mới sang, đêm nay không sai thì ta sẽ để anh rước con dâu hiền ngoan thế giới cha mẹ đàn. Làm đám cưới cho hai tụi con thì có chi đẹp bằng. Đầu cao thêm sánh lê tuyệt to, ôi cái duyên trời cho. Thêm đứa trai đầu lòng là tuyệt vời qua có chi đùa ngô. Hai ba tháo hoa đều vui, hai bên cùng nâng ly uống hết đi. Tâm nói đêm nay không sai là không dễ. Rồi mai đây sẽ lo làm ăn, anh sẽ xây nhà to, lúa tóc chắc đây có. Cuộc đời mình sẽ ấm no tự do. Tới bến đi mai tính thiên viên tiền định cho sắp đặt cho đôi mình. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trái tim thật thà yêu anh em vừa chung tình, bằng lòng em đưa anh đi về dưới quê em, cùng đồng bào la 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 cò bay thẳng cành, bằng lòng em đưa anh đi về dưới quê em, một dòng sông xanh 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 bên tấp lều tranh. Trời đẹp trai mặc bộ áo vest như con bà hai, đám cưới vui thiệt là vui, nhìn xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng ham mà ai cũng khoai, nhậu tới sáng xong mình đi tháng hai. Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha, em theo anh làm dâu, em có đi theo anh làm dâu không, em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha, em theo anh làm dâu, em có đi theo anh làm dâu không. Anh ở nơi thành đô, kết tình trăm năm, anh luôn sống trong giàu sang, em luôn đổi bao gian khó, chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình, bằng lòng em đưa anh đi về dưới quê em, cùng đồng bào la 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 ngựa mây
má muốn kiếm nàng dâu. Hey. Mà lâu nay anh đâu có yêu ai ngoài em đâu, đúng không? Cuộc đời này anh coi như xong, vì anh giao cho em trông còn gì đâu nữa để em phải bận lòng. Ngồi xuồng ba lá tay em trống tay anh chèo, còn đi xe máy em ngồi sau lưng anh đèo. Giàu nghèo gì cũng sẽ hứa dắt em đi theo, sợ anh hứa lèo thì đưa tay đây mình móc queo. Trời ơi mình đã có vợ rồi, chưa có người kề bên sáng tối, vậy là mình đã có vợ rồi, ngày nào cũng sẽ được vui. Cùng ăn cùng uống chung một giờ, cùng thức cùng ngủ chung giấc mơ, chắc con người kề tai kêu mình là chồng ơi. Tìm được nhau là do duyên trời, còn cưới được nhau là do duyên số. Về bên nhau anh nguyện đồng lòng, mình cùng dựng xây mái nhà kiên cố. Nhà trai nhà gái đêm nay đông đủ, xin mời cô dâu bắt đầu tiến vô. Nâng ly mừng đồng thanh tiếng hô, cầm mi cà rô chú rể tuyên bố. Trời ơi mình đã có vợ rồi, xuôi da hai bên cũng mở rồi, hồi môn tặng mấy cây vàng, mừng cho sắp nhỏ nên duyên đám cưới rồi. Trời ơi mình đã có vợ rồi, có em tất cả cũng nhờ trời, bên em mãi không có trời, đi tiếp con đường từ nay đến cuối đời. Anh mới nghe nói năm nay má muốn kiếm nàng dâu. Okay. Mà lâu nay anh đâu có yêu ai ngoài em đâu. Okay. Cuộc đời này anh coi như xong, vì anh giao cho em trông còn gì đâu nữa để em phải bận lòng. Ngồi xuồng ba lá tay em trống tay anh chèo, còn đi xe máy em ngồi sau lưng anh đèo. Giàu nghèo gì cũng sẽ hứa dắt em đi theo nè, sợ tôi hứa leo thì đưa tay đây mình móc méo. Trời ơi mình đã có vợ rồi, sẽ có người kề bên sáng tối, thì đó mình đã có vợ rồi, ngày nào cũng sẽ được vui nhìn. Cùng ăn cùng uống chung một giờ, cùng thức cùng ngủ chung giấc mơ, và con người kề tai kêu mình là chồng ơi ơi. Trời ơi mình đã có vợ rồi, sẽ có người kề bên sáng tối, thì đó mình đã có vợ rồi, ngày nào cũng sẽ được vui nhìn. Cùng ăn cùng uống chung một giờ, cùng thức cùng ngủ chung giấc mơ, và con người kề tai kêu mình là chồng ơi. Một
phải bát ngàn, cả đời dân cư thiết tha. Bên sông chiều cùng anh ngồi ngân câu hát, mình say đắm một đời phu thê. Thôi để em lấy chiếc máy cây qua nhà anh chờ lâu chứ chưa mất công. Đây tia mà em đừng trông ngóng, hết là cưới liền dân miền Tây hốt ngay chứ không lông vòng. Ý em mà như vậy được không? Bắt câu đi về dinh mừng anh lên chức làm chồng, thuê cho anh mày vàng nhạc xong, hết là hát liền dân miền Tây quay bánh chứ không lông vòng. Ngóng trông em ngày đêm gió lòng đèo ca như chúc cho tình duyên lứa đôi. Bằng lòng theo anh ta cùng nhau sẽ duyên kết tơ dân trầu cao con đèn chào đông vùng đắm mát nhà tranh thơ. Ơi là ơi hò nắng hồng bềm mai chiếu đòi bờ vai thương nhớ về ai. Có cây đồng xanh nhảy múa tưng bừng đưa đón nàng xanh duyên hàng ngày vô duyên nghe hướng đồng xanh trao tình yêu nơi em mãi sao ta chung lối sương gió dần mai đầu chỉ cần bên nhau chẳng bông sen nhau dù dần lao về sao không lùi vương có nhau cây cao xanh biến chiếc nhân đôi lá trầu vào môi biến sâu rừng xanh đời tình ta trải qua biến bao nhiêu gian khó mây có xa chân trời nguyện yêu em hết suốt cuộc đời dù cho vẫn bờ vai thương nhớ về ai. Có cây đồng xanh nhảy múa tưng bừng đưa đón nàng thơ mơ xanh duyên hàng ngày vô duyên nghe hướng đồng xanh trao tình yêu nơi em mãi sao ta chung lối sương gió dần mai đầu chỉ cần bên nhau chẳng bông sen nhau dù dần lao về sao không lùi vương có nhau cây cao xanh biến chiếc nhân đôi lá trầu vào môi biến sâu rừng xanh đời tình ta trải qua biết bao nhiêu gian khó mây có xa chân trời nguyện yêu em hết suốt cuộc đời dù cho vẫn đôi sao đời ngàn năm vẫn mãi không thay lòng sao cơn giông bão chúng ta cùng tan càng biển đông yêu nhau cởi áo ý á qua cầu dòng sông xanh thâm ấm nồng đồ hồng nặng dâu thương xa bay thiết tha đắm sâu sông trời cao sẽ thâu biển sâu rừng xanh đời tình ta trải qua biết bao nhiêu gian khó mây có xa chân trời nguyện yêu em hết suốt cuộc đời dù cho vẫn đôi sao đời ngàn năm vẫn mãi không thay lòng sao cơn giông bão chúng ta cùng tan càng biển đông. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Không còn em là đời anh chẳng ý nghĩa gì, thế nên anh phải cố gắng. Bộn ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh, treo xuồng ba la ngoài xa đá ngoài hồ cá